Đoàn trưởng, bọn Nhật tới rồi, chuẩn bị chiến đấu. Chuẩn bị chiến đấu. Tất cả nghe cho rõ đây, trước khi bọn Nhật giẫm mìn, không ai được phép nổ súng. Rõ. Khốn kiếp, ai cho nổ súng hả? Bắn cho tôi. Đại đội 1, bắn, cho tôi khai hỏa. Áp chế hỏa lực. Xung phong. Đoàn trưởng, đại đội 2 đã xung phong rồi. Dương đại lực, lát nữa tao tính sổ với mày. Xung phong. Anh em, theo tôi xông lên. Cấp cứu thương binh. Nhanh lên, nhanh, mau lên. Trung đội trưởng. Ai cho anh xung phong hả? Ai ra lệnh nổ súng? Là chủ nhiệm Trương nổ súng trước. Lệnh xung phong cũng do ông ấy ra. Tôi định can rồi, nhưng không kịp nữa. Thương vong thế nào? 8 người hy sinh, 13 người bị thương nặng. Bị thương nhẹ cũng hơn chục người. Thương vong chủ yếu xảy ra lúc xung phong và do đánh giáp lá cà gây ra. Thế nào? Trận này đánh coi bộ cũng khá đẹp đấy chứ. Sao thế này? Rút. Theo tin tình báo từ đơn vị đồn trú,
Phía trước chính là khu phòng thủ của Bát Lộ Quân ở Hổ Đầu Sơn. Nhiệm vụ lần này của chúng ta là trinh sát hỏa lực, thăm dò thử đặc điểm phòng thủ của Bát Lộ Quân Hổ Đầu Sơn, cố gắng thu thập tình báo có giá trị. Toàn đội chú ý, nâng cao cảnh giác, giãn đội hình, vừa tiến vừa tìm kiếm. Nếu gặp lính gác của đối phương, cố gắng dùng dao, chưa tới lúc bất đắc dĩ, không được nổ súng. Rõ. Toàn đội, hành động. Ai đó? Khẩu lệnh. Hỏng rồi. Chuẩn bị chiến đấu. Bắn. Bắn. Đúng là trung đội trưởng đoán chuẩn thật. Vừa điều bọn mình quay về là gặp ngay bọn Nhật tập kích ban đêm. Đám tiểu quỷ này đến đúng lúc ghê thật. Đại lực, không ổn rồi. Cậu nghe tiếng súng của bọn Nhật xem. Lạ thật. Nghe tiếng súng thì hình như không có nhiều tên Nhật, nhưng hỏa lực lại mạnh thật sự. Đúng vậy. Với lại cậu nghe kỹ đi, ngoài tiếng súng máy của bọn Nhật, còn có một loại nữa. Có một loại tiếng súng mà trước chưa từng nghe qua. Đúng vậy. Xem ra đám Nhật này không phải loại thường đâu. Liên trưởng Tôn, sao anh lại tới đây? Bên đại đội 4 tình hình thế nào? Bọn Nhật không đông, ước chừng chỉ hơn 10 tên, nhưng hỏa lực thì cực kỳ hung hãn. Bọn Nhật nấp trong rừng nhỏ phía đông thôn. Tôi đã tổ chức đại đội 4 xung phong 2 lần, đều bị ép lùi lại. Đại đội tôi đã hy sinh 6 người, hơn 10 người bị trọng thương. Hơn nữa, 5-6 chốt gác bí mật ở đầu thôn e là cũng đã. Liên trưởng Tôn, anh lập tức rút chiến sĩ của anh về đi. Đừng cứng đối cứng với bọn Nhật. Anh giữ chặt cửa thôn cho tôi, đừng để bọn Nhật lọt vào. Phần còn lại để bọn tôi lo. Tổ đặc chiến bọn tôi sẽ đi gặp đám Nhật này. Tôi muốn xem thử đám này rốt cuộc là lai lịch thế nào. Được, các nhớ cẩn thận. Đám Nhật này hỏa lực rất quái, hung dữ lắm. Bọn tôi biết rồi. Anh mau cử người tới Dương thông báo cho đoàn trưởng, nói là bọn tôi đã chạm trán với quân Nhật rồi. Được. Thủy Sinh, đi cùng tôi gặp đám Nhật quái này. Nghe Liên trưởng Tôn nói, cứ như thể chúng mọc 3 đầu 6 tay vậy. Được. Đại lực, cậu dẫn 5 anh em phòng đánh từ cánh trái. Tôi dẫn 5 người đánh từ cánh phải. Nhớ phối hợp cho chuẩn. Rồi. Anh em, xông lên. Đại lực, nhớ giữ an toàn đấy. Cậu cũng vậy. Bắn. Bọn quỷ Nhật, để tao xem tụi bay 3 đầu 6 tay kiểu gì. Bắn.
Xạ thủ bắn tỉa, sao ở đây lại có bắn tỉa? Rút. Nhanh. Chạy rồi. Đuổi theo. Đuổi. Vào đi. Thưa đoàn trưởng, tiểu đoàn 2, đại đội 4 báo về. Có một nhóm quỷ Nhật không rõ thân phận đánh úp ban đêm ở thôn Thạch Môn. Đại lực và Thủy Sinh đã giao chiến với chúng, hiện tình hình vẫn chưa rõ. Quỷ Nhật rõ thân phận. Dạ, quân số không nhiều nhưng trang bị cực kỳ xịn. Tách Astasun, cuối cùng mày cũng lộ diện. Triệu Kiệt, tập hợp đội đặc chiến, theo tôi đến thôn Thạch Môn. Tản ra. Mày biết từng đứa một. Bắc Lộ quân sao lại có xạ thủ bắn tỉa? Chạy đâu cho thoát. Chú ý ẩn nấp. Bắn. Người đâu rồi? Thưa chỉ huy, chúng ta bị đánh hai mặt. Ngài nghe kỹ đi, đó là súng máy kiểu tiệp và cả súng lục Mao giờ nữa. Bắc Lộ quân đối đầu với ta rất mạnh. Để tôi xông lên tiêu diệt chúng. Không được. Giờ ta đang ở thế bất lợi. Đã có thương vong rồi. Nhiệm vụ lần này chỉ là thăm dò. Báo cho toàn đội. Rút ngay. Rõ. Lên. Trung đội trưởng, báo cáo, do quỷ Nhật đến quá bất ngờ, anh em đại đội 4 bị thiệt hại chút. 6 người sinh, 10 người trọng thương, hơn 20 người bị thương nhẹ. Đội đặc chiến của ta chỉ có 2 người bị thương nhẹ. Diệt 4 tên địch. Đám quỷ Nhật đêm qua đúng là rất quái. Đánh còn gắt hơn bọn thường. Hỏa lực cực mạnh. Nhìn trang bị của chúng đi, cả loại súng này nữa. Trước giờ tụi tôi chưa thấy bao giờ. Thằng Đức, bọn quỷ này rốt cuộc là lai lịch gì mà lại xài đồ Đức? Nếu tôi đoán không lầm, chúng là đội đặc nhiệm của Nhật. Tên cầm đầu chính là bạn học cũ của tôi ở Đức. Tách Astasun. Tách Astasun. So với chúng, trang bị của ta kém xa. Báo cáo đoàn trưởng, vừa nhận được tin đêm qua trận địa núi Thanh Nguyên do tiểu đoàn 2 trung đoàn 1 Thanh Nguyên bị một toán quỷ Nhật tập kích, thiệt hại nặng. Trận địa Thanh Nguyên thất thủ. Núi Thanh Nguyên thất thủ rồi sao? Dạ. Hiện tại tiểu đoàn trưởng Lưu Chí Huy đang tổ chức quân quốc dân phản công, chuẩn bị giành lại trận địa đã mất. Triệu Kiệt, chuẩn bị đi, chúng ta lên núi Thanh Nguyên. Rõ. Toàn đội. Xuất phát. Tiểu Huy,
tôi vẫn đến muộn rồi. Đêm qua, trận địa Thanh Nguyên thất thủ. Tuyến phòng thủ của Lữ Cảnh Thanh Nguyên rung chuyển toàn diện, nhưng tiểu đoàn 2 trung đoàn 1, đơn vị phụ trách phòng thủ, lại ỷ vào địa hình hiểm trở, hoàn toàn không coi tin này ra gì. Kết quả là để địch từ phía sau núi đánh úp thành công. Tiểu đoàn trưởng tắc trách đó đã bị xử bắn theo quân Pháp. Thế phòng thủ của Lữ Cảnh vệ Thanh Nguyên lập tức rơi vào tình thế cực kỳ bất lợi. Nếu tôi đoán không sai, Tách Acetasun có một đơn vị đặc biệt chuyên đánh chiến tranh núi rừng, đặc nhiệm. Địa hình núi Thanh Nguyên hiểm trở thế nào anh cũng biết rồi. Còn phía sau núi thì càng hiểm hơn nữa. Takeshi-sun có thể ban đêm đánh úp từ phía sau núi. Không có đơn vị tác chiến sơn địa thì không thể làm được. Đa tạ Lữ đoàn trưởng, thật sự cảm ơn ngài. Nào, chúng ta nâng ly chúc mừng Takeshita quân lầu ra quân đại thắng. Cạn ly. Nào. Được Lữ đoàn trưởng chi viện, 2 đại đội bộ binh tấn công chính diện núi Thanh Nguyên. Takeshita mới may mắn giành thắng lợi. Takeshita quân, anh không cần khiêm tốn như vậy đâu. Lần này Bộ Tư lệnh Hoa Bắc cử anh đến khu vực Lai Dương tác chiến. Khi tôi nghe anh đề xuất lợi dụng ban đêm đánh úp quân phòng thủ Thanh Nguyên từ phía sau núi, thú thật mà nói, phản ứng đầu tiên của tôi là kế hoạch đúng là liều lĩnh mức khó tin. Không ngờ anh lại thật sự làm được. Nào, vì Hoàng quân Đại Nhật Bản chúng ta có được nhân tài trẻ tuổi như Tách Ashita quân. Cạn ly, cạn ly. Cảm ơn Lữ đoàn trưởng. Tôi tin rằng đội đột kích đặc biệt do chính Takeshita quân thành lập chắc chắn sẽ là khắc tinh của Bác Lộ quân ở Hổ Đầu Sơn. Xin Lữ đoàn trưởng cứ yên tâm, chúng tôi nhất định không để ngài thất vọng. Thưa Lữ đoàn trưởng, lần này điều Takeshita không ngờ tới nhất là trong trận trinh sát Hổ Đầu Sơn với Bác Lộ quân, tôi đã mất liền 7 đội viên. Takeshita quân, tôi biết anh luôn rất khắt khe với bản thân, nhưng thật ra không cần thiết như vậy. Theo lời kể của 5 đội viên còn sống, trong Bác Lộ quân ở Hổ Đầu Sơn cũng có một đơn vị nhỏ, có hỏa lực và sức chiến đấu cực kỳ đáng gờm. Tôi tin rằng Takeshita quân nhất định siêu diệt được đơn vị của Chu Vệ Quốc. Nào, vì đế quốc Đại Nhật Bản, cạn ly. Cạn ly, cạn ly, cạn ly. Mọi người nghe rõ chưa? Tôi nhấn mạnh lần cuối. Thứ nhất, từ bây giờ, toàn trung đoàn vào cấp sẵn sàng chiến đấu số 1. Tất cả các đơn vị vào vị trí, súng không rời tay, ngủ không cởi quân phục, tăng cường cảnh giới, chuẩn bị chiến đấu. Rõ. Thứ hai, sau đợt trinh sát tối qua, bọn quỷ Nhật rất có thể sẽ mò lên từ những hướng ta không ngờ tới. Về nghiên cứu kỹ bản đồ, tất cả các cửa ngõ ra vào Hổ Đầu Sơn, trạm gác, cả khe núi, vách đá ít người qua lại đều phải bố trí người canh cho tôi. Rõ. Mọi người chia ra chuẩn bị. Tan họp. Triệu Kiệt có mặt. Báo cho Đại Lực, Trụ Tử, Thủy Sinh 10 phút nữa đến phòng tôi. Rõ. Thủy Sinh, Trụ Tử, 2 cậu nửa đêm nay xuất phát, đi trước tới đình Bán Sơn trinh sát tình hình. Nếu phát hiện xạ thủ Nhật, tại chỗ xử gọn cho tôi, sau đó tìm chỗ kín mà ẩn nấp. Ngày mai theo dõi Tách Ashitasu. Rõ, rõ. Nhớ kỹ, khi chưa có ám hiệu của tôi, tuyệt đối không được nổ súng bắn hắn hắc. Rõ. Đại Lực, ngày mai cậu đi cùng tôi. Biết chúng ta sắp đi gặp ai không? Có phải là tên chỉ huy của đội đặc nhiệm Nhật hôm qua không? Tuyệt quá. Khoan mừng vội. Tôi dặn cậu 2 việc. Việc thứ nhất, đừng mang súng ngắn Mao giờ theo. Mang súng trường là được. Sao vậy? Lỡ đánh cận chiến với tụi Nhật, chẳng phải mình thiệt à? Việc thứ hai, đạn đừng mang nhiều, 1 băng là đủ.
Sao nữa vậy? Trung đội trưởng, tôi dạy cậu nè. Khi đối mặt với kẻ địch, phải thật giả đan xen, không để nó nắm rõ thực lực của mình. Tức là không để tụi nó mò ra bài của mình. Tự suy nghĩ kỹ đi, đừng thức khuya quá. Mai còn dậy sớm. Tôi đi trước đây. Đoàn trưởng Chu, sáng nay lệnh nổ súng là do anh ra. Đúng, là tôi ra lệnh. Kèn xung phong cũng do tôi cho thổi. Hóa ra bọn quỷ Nhật cũng biết sợ chết. Kèn vừa vang lên là chúng rối loạn đội hình ngay. Chẳng phải chúng ta đã thống nhất rồi sao? Đợi bọn chúng giẫm mình, rồi một liên hai liên cùng nổ súng à? Lúc đó tôi thấy bọn chúng không đề phòng. Chính là thời cơ tốt để khai hỏa. Được, anh nói là thời cơ tốt. Vậy tôi hỏi anh, liên hai có súng máy, có súng phóng lựu, sao không dùng toàn bộ hỏa lực yểm trợ? Khoảng cách giao chiến, chỉ cần dùng đạn là diệt được địch. Cần gì phải xông lên đánh lê? Tôi làm vậy để tiết kiệm đạn. Vả lại đánh giáp lá cà là truyền thống tốt đẹp của quân ta. Đã là truyền thống tốt thì nên giữ chứ. Tiết kiệm đạn. Mạng lính của tôi không đáng giá bằng mấy viên đạn sao? Chuyện là vậy đó. Chiến thì khó tránh khỏi thương vong. Hơn nữa trận này, quỷ Nhật chết hơn 70 tên. Quân ta chỉ hy sinh 8 người, hơn 30 người bị thương. Đã được coi là một trận thắng rồi. Đánh trận có thương vong là chuyện thường, nhưng thương vong không thể do sự ngu xuẩn của người chỉ huy gây ra. Đồng chí Chu Vệ Quốc, đề nghị anh chú ý thái độ nói chuyện. Anh nói với tôi thái độ cái gì? Lính của tôi, ai mà chẳng do cha mẹ sinh ra gửi đến đây để đánh giặc. Chỉ một câu của anh, diệt hơn 70 tên địch. 8 người chết 8 mạng không phải là mạng sao? Tôi Chu Vệ từ bao giờ dẫn hai liên đánh một tiểu đội mà còn có thương vong? Anh Trương Nhân Kiệt, tôi nói cho anh biết, tôi cho anh ra chiến trường là vì tôn trọng anh. Nếu anh không biết đánh trận thì ngoan ngoãn ở yên đây cho tôi. Báo cáo. Đoàn trưởng, dân binh bắt được một kẻ khả nghi ngoài núi. Trên người hắn có mang theo một bức thư, nói là gửi cho ngài. Do doanh trưởng Lưu gửi tới sao? Không phải, người này vào núi từ cửa Kỵ Phong. Hắn nói đến từ huyện Lai Dương, chuyên mang thư thay một người bạn cũ gửi cho ngài. Tôi đâu có bạn bè gì ở huyện Lai Dương. Cái này thì tôi không rõ. Thư đâu? Mở giúp tôi. Chu huynh Vệ Quốc kính gửi. Tiểu đệ và huynh từ ngày chia tay ở Berlin năm ấy, thoáng chốc mấy năm không còn cơ hội gặp lại.
Chuyện đời không như ý, chẳng gì hơn thế. Dung mạo và tiếng cười của huynh, đệ luôn khắc ghi trong lòng. Nay nghe tin huynh đang ở trong Bát Lộ quân tại Hổ Đầu Sơn, giữ chức vụ quan trọng, đệ mừng khôn xiết. Ngày 10 tháng 2, ngoài huyện Thanh Nguyên 20 dặm, đình Bán Sơn, đệ pha trà, tĩnh tâm chờ huynh giá lâm. Với trí dũng hơn người của huynh, ắt sẽ không nỡ từ chối gặp mặt. Nỗi nhớ từ ngày chia xa không thể nói hết trong mảnh thư ngắn này. Đệ Trúc Hạ Tuấn kính bái. Người đưa thư đâu? Ở thôn Lý Lũng. Báo với chính ủy, tối nay tôi sẽ về rõ. Tôi là Chu Vệ Quốc. Anh là người mang thư cho tôi phải không? Phải, tôi là Điền Mộc Nhất Phu. Vâng lệnh chủ nhân, mang thứ cho trưởng quan Chu Vệ Quốc. Không ngờ lại bị quý quân bắt giữ. Cách tiếp đãi của quý quân như vậy, xem ra chẳng giống cách đối xử với khách chút nào. Ngồi đi. Trúc Hạ Tuấn đã lên làm lưu chủ rồi à? Vậy thì tôi phải chúc mừng hắn thôi. Tôi thay mặt lưu chủ cảm ơn Chu trưởng quan. Trung Quốc câu nói xưa thế này: hai nước giao chiến, không chém sứ giả. Anh đã chỉ là người đưa tin, thì tôi cũng không làm khó anh. Tôi hỏi anh vài câu, trả lời thành thật, xong là anh có thể đi. Chu trưởng quan đúng là quyền lớn thật đấy. Chẳng trách Trúc Hạ Tuấn lại phái anh đến. Mới nói mấy câu đã bắt đầu thăm dò tôi rồi. Chu trưởng quan đúng là nói chuyện thẳng thắn. Bảo sao lưu chủ cứ nhắc tới ngài là giơ ngón cái khen ngay. Anh tân bốc tôi thế này, tôi nên vui hay nên khó chịu đây? Chu trưởng quan hiểu lầm rồi. Những gì Điền Mộc nói đều là sự thật. Lưu chủ từng nói, việc quen biết Chu trưởng quan ở Berlin năm xưa là may mắn lớn nhất đời mình. Còn chuyện Chu trưởng quan năm đó cắt đứt quan hệ lại là điều tiếc nuối lớn nhất đời ông ấy. Mấy năm nay, mỗi lần lưu chủ nhắc tới ngài trước mặt bọn thuộc hạ chúng tôi, đều không khỏi thở dài tiếc nuối. Tôi chưa từng thấy lưu chủ đánh giá ai khác cao như đối với Chu trưởng quan. Không sợ trộm lấy, chỉ sợ trộm nhớ mãi thôi. Bị lưu chủ các anh nhớ suốt thế này, tôi thấy chẳng dễ chịu chút nào. Chu Vệ Quốc trưởng quan, ngài có thể xúc phạm tôi, nhưng không được xúc phạm lưu chủ của chúng tôi. Vậy giờ anh định làm gì? Đứng dậy, định rút kiếm đối đầu với tôi à? Chu trưởng quan là bạn cũ của lưu chủ. Điền Mộc không dám lỗ mãng. Tốt, hảo hán không ăn thiệt trước mắt. Dù tôi chẳng thấy anh giống hảo hán chút nào, chắc anh cũng từng nghe Trúc Hạ nói về đao pháp của tôi rồi nhỉ? Chu trưởng quan chẳng lẽ không thừa nhận đao pháp của ngài là học từ Bắc Thần Nhất Đao Lưu của chúng tôi sao? Tôi đương nhiên thừa nhận đao pháp của tôi là học từ Trúc Hạ. Tôi là Chu Vệ Quốc, không hẹp hòi như người Nhật các anh. Rõ ràng là kiếm pháp truyền từ Trung Quốc sang, lại cứ nói là tự mình sáng tạo ra kiếm đạo. Đúng là không biết xấu hổ. Chu trưởng quan, không chỉ đao pháp mà cả miệng lưỡi sắc bén cũng là lần đầu Điền Mộc được thấy. Thế thì trách ai? Chẳng phải đã nói chuyện không thật lòng sao? Trả lời cho đàng hoàng đi. Trúc Hạ Tuấn rốt cuộc tìm tôi có chuyện gì? Nói thẳng ra là xong. Lưu chủ nhớ bạn cũ, muốn gặp Chu trưởng quan để ôn chuyện xưa. Lý do này chưa đủ sao? Được. Về nói lại với lưu chủ các anh, tôi tuy không quá nhớ hắn, nhưng gặp một lần cũng không sao. Nếu lưu chủ biết tin này, chắc sẽ rất vui. Nhưng anh nhắc hắn cẩn thận chút. Vì sao? Chẳng phải anh nói rồi sao? Gặp tôi là hắn vui lắm. Lỡ mà vui quá hóa buồn, xảy ra chuyện gì thì sao? Tốt nhất là bảo hắn cẩn thận. Triệu Kiệt có mặt, bịt mắt hắn, trói tay chân lại, dùng xe cút kích đưa hắn ra khỏi cửa Kỵ Phong. Rõ. Anh không thấy mình đang nóng nảy quá sao? Tôi gặp bạn cũ thôi, anh đang làm gì? Nhưng hắn là người Nhật,
Trương Sở, không cần anh nhắc tôi. Đồng chí Chu Vệ Quốc. Thôi được rồi, đừng cãi nữa, bình tĩnh lại. Chính ủy, tôi có gì là không bình tĩnh chứ? Anh nhìn cậu ta kìa. Vệ Quốc à? Chẳng lẽ cậu không nhận ra Trương Sở đang lo cho sự an toàn của cậu sao? Cảm ơn cậu nhé, Trương Sở. Nhưng tôi vẫn chưa hiểu, vì sao Trúc Hạ Tuấn lại hẹn anh ở Bán Sơn Đình? Đó rõ ràng là địa bàn của Thăng Bỉnh Quyền mà. Chuyện đó thì quá bình thường. Trúc Hạ Tuấn mới tới Lại Dương chưa lâu. Đối với tình hình quanh Hổ Đầu Sơn của chúng ta, nhất thời chưa thể nắm rõ được. Không đúng. Liên lạc viên có mặt. Cậu lập tức đi gửi tin cho Lưu Doanh trưởng của Quốc quân Thanh Nguyên, nói rằng quân Nhật có khả năng tập kích núi Thanh Nguyên. Còn nữa, gọi Triệu Kiệt tới gặp tôi. Rõ. Trúc Hạ Tuấn, hắn làm vậy chẳng khác nào nói với tôi rằng núi Thanh Nguyên đã nằm gọn trong tay hắn rồi. Anh đừng vội. Bán Sơn Đình cách huyện thành Thanh Nguyên chỉ có 20 dặm. Bọn Nhật chưa chắc dám thật sự đánh vào đó. Hơn nữa, Bán Sơn Đình thuộc khu vực núi Thanh Nguyên, mà đó không phải là phòng khu của Lưu Chí Huy, cho nên dù Trúc Hạ Tuấn có tập kích nơi đó, Lưu Chí Huy cũng sẽ không gặp nguy hiểm gì đâu. Thủ trưởng, cảm ơn anh vẫn còn lo cho Chí Huy, nhưng anh nhìn xem, nếu Trúc Hạ Tuấn chiếm được núi Thanh Nguyên, chẳng khác nào cắm một cái đinh thẳng vào ngực quốc quân. Chia lực lượng của họ thành hai mảng Nam Bắc. Với tính cách của Thang Bỉnh Quyền, gặp đối thủ khó nhằn thế này, ông ta sẽ không chủ động gây sự. Nói cách khác, đến lúc đó Trúc Hạ Tuấn sẽ rảnh tay để chuyên tâm đối phó với chúng ta. Tôi quá hiểu con người Trúc Hạ rồi. Chỉ cần là nước cờ có lợi, dù rủi ro lớn đến đâu, hắn cũng sẽ đánh. Nếu đúng như anh nói, để Trúc Hạ Tuấn chiếm được núi Thanh Nguyên, thì với chúng ta sẽ cực kỳ bất lợi. Báo cáo. Đoàn trưởng, anh tìm tôi. Đội đặc chiến chuyển sang cấp cảnh giới 1. Ngoài ra, Bảo Đại Lực và Thủy Sinh dẫn theo một tổ chiến đấu tới phòng khu của tiểu đoàn 2, luôn sẵn sàng chi viện. Rõ. Anh định làm gì vậy? Không phải tôi định làm gì, mà là Trúc Hạ Tuấn định làm gì. Ai đó? Là tôi đây. Mọi người đều có mặt cả. Chu đoàn trưởng, anh về rồi à? Tìm tôi có việc gì sao? Tôi tới là vì chuyện chiều nay. Chủ nhiệm Trương, chuyện chiều nay là tôi sai. Chúng ta đều là đồng chí cách mạng. Dù giữa chúng ta có bất đồng lớn đến đâu, tôi cũng không nên có thái độ như vậy với anh. Chu đoàn trưởng. Không, Chu đoàn trưởng. Thật ra hôm nay tôi tới là để xin lỗi anh. Lúc chiều anh phê bình tôi, trong lòng tôi thật sự rất khó chịu, nên đã nói ra vài lời quá khích. Nhưng sau khi tôi tới đội y tế nhìn thấy các thương binh, tôi mới nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Nếu hôm nay không phải vì tôi chỉ huy mù quáng, chúng ta đã không chịu tổn thất nặng nề như vậy. Trách nhiệm này, tôi Trương Nhân Kiệt nhất định sẽ gánh vác. Tôi làm công tác bí mật cũng đã mấy năm rồi, coi như đã từng chiến đấu trên mặt trận thầm lặng. Nhưng mặt trận bí mật dù sao cũng khác với chiến trường chính diện. Đối với chiến trường trực diện này, tôi vẫn chỉ là người mới. Tôi nên khiêm tốn học hỏi mọi người, không nên không biết mà vẫn tỏ ra hiểu. Vì vậy, mong Chu đoàn trưởng phê bình và chỉ bảo thêm. Chủ nhiệm Trương, anh đừng nói vậy. Đồng chí Trương Nhân Kiệt, cảm ơn anh. Anh đã cho chúng tôi thấy tấm lòng rộng mở của một đảng viên cộng sản chân chính. Sai là do tôi phải dám nhận lỗi, dám thừa nhận sai lầm của mình. Đó là phẩm chất cơ bản của mỗi đảng viên cộng sản. Đúng vậy, dám thừa nhận sai lầm. Nói thì nghe có vẻ dễ, nhưng thực sự làm được như chủ nhiệm Trương thì không hề đơn giản. Hơn nữa, qua chuyện hôm nay, tôi nhận ra mình không hợp chỉ huy đánh trận. Cho nên, trọng tâm công việc sắp tới của tôi sẽ là hỗ trợ chính ủy Lý, làm tốt công tác chính trị tư tưởng cho căn cứ địa của ta. Việc căn cứ địa Hổ Đầu Sơn, xây dựng một đội quân dũng cảm, dưới sự lãnh đạo của đảng mà phấn đấu. Phải năng lực công tác của chủ nhiệm Trương, ai cũng thấy rõ cả rồi. Tin rằng trung đoàn độc lập Hổ Đầu Sơn của chúng ta nhất định sẽ thành một đơn vị thép, chính trị vững vàng. Còn một chuyện nữa, Chu đoàn trưởng, anh tốt Học viện Quân sự Hoàng Phố, lại từng du học tại Học viện Quân sự Đức. Anh có kinh nghiệm tác chiến rất phong phú. Tôi mong sau này anh chỉ bảo thêm cho chúng tôi.
Chỉ bảo thì không dám. Sau này chúng ta cùng cố gắng là được. Thật ra, nói hết những gì trong lòng ra, tôi thấy nhẹ nhõm hẳn. Vậy các anh cứ bận việc đi, tôi xin phép không làm phiền nữa. Được. Mọi người cứ tiếp tục làm việc nhé. Thủ trưởng, sao Trần Di lại tới đây? Anh quên rồi à? Lệnh trực chiến cấp 1 đã truyền xuống đại đội huyện rồi. Cô ấy sao mà không biết được? Mau qua đó đi. Được. Trần Di, đừng có nói với tôi là không sao nhé. Cảnh này cũng trải qua mấy lần rồi. Tôi cũng đâu có bảo là không sao. Anh lo xa làm gì chứ? Khi anh về, ghé qua thôn Triệu trước nhé. Tôi sẽ đợi anh ở đó. Được. Dương Đại Lực, có mặt, đi thôi. Rõ. Mục tiêu, người đàn ông mặc kimono đứng bên trái đình Bán Sơn. Khoảng cách 323 mét. Tốc độ gió cấp 5, thổi từ Tây sang Đông. Đoàn trưởng và Đại Lực tới rồi. Biết rồi. Chú ý quan sát ám hiệu tay của đoàn trưởng. Rõ. Rõ. Lâu rồi không gặp. Vệ Quốc. Anh và tôi đều là quân nhân. Mất một cánh tay thôi, có gì mà phải ngạc nhiên vậy? Chỉ là tôi không ngờ chiến tranh lại khiến anh mất đi một cánh tay quý giá như thế. Xin lỗi nhé. Thật sự rất áy náy. Lâu rồi không nói tiếng Nhật. Quên mất rồi. Vệ Quốc nói đùa rồi. Năm đó ở Berlin, tiếng Nhật của Vệ Quốc cực kỳ lưu loát, đến mức kiều dân Nhật Bản còn tưởng anh là người của Đại Nhật Bản đế quốc. Tiếng Trung của anh mới thật sự giỏi. Lại nói quá rồi. Vệ Quốc, mời.
Vị này là thuộc hạ của tôi, Miyamoto Shigeru. Rất hân hạnh được gặp Chu vệ quốc quân. Tôi là Miyamoto Shigeru. Mong được chỉ giáo. Nhất định rồi. Vệ quốc, không giới thiệu sao? Người bạn bên cạnh anh, nói cho họ biết tên cậu đi. Tôi tên Dương Đại Lực. Dương Đại Lực, tên hay đấy. Đúng người đúng tên. Đại Lực, người ta khen cậu khỏe đó. Tên Nhật này đúng là thú vị thật. Tôi còn chưa xé hắn ra làm đôi. Sao hắn biết tôi khỏe chứ? Vệ quốc, mời ngồi. Không ngờ chúng ta lại gặp nhau. Gặp hay không rồi cũng phải gặp. Hôm nay gặp mặt, chỉ nói chuyện bạn bè, không bằng địch và ta. Anh quên rồi sao? Quan hệ bạn bè giữa anh và tôi đã kết thúc từ năm 1937 ở Berlin rồi. Ngoài chiến trường, tôi vẫn luôn coi anh là bạn. Nhưng chỉ cần anh cầm vũ khí, đặt chân lên đất Trung Quốc, thì anh chính là kẻ địch của tôi. Xem ra anh vẫn chưa nhớ kỹ những lời tôi từng nói với anh. Trong trà kinh có nói, nước pha trà tốt nhất là nước suối núi, kế đến là nước sông, kém nhất là nước giếng. Đây là nước núi Thanh Nguyên, đương nhiên là thượng phẩm. Vệ quốc, mời dùng trà. Takeshita, anh giết người quá nhiều. Trà đạo đã không còn hợp với anh nữa rồi. Dù anh dùng loại nước suối nào, cũng không che được mùi máu tanh trong trà. Anh và tôi đều là quân nhân. Quân nhân lấy phục tùng làm thiên chức. Có lúc tôi cũng bất lực. Đúng vậy. Anh và tôi đều là quân nhân, nhưng khác nhau ở chỗ, anh là kẻ xâm lược, còn tôi là người bảo vệ. Chu tiên sinh, chúng tôi từ Nhật Bản đến Trung Quốc là để giải phóng các anh khỏi sự cai trị thối nát, bất tài đó, mang lại cho các anh dân chủ và văn minh, là để các anh không bị biến thành thuộc địa của các nước Âu Mỹ. Xét cho cùng, chúng ta đều là các quốc gia phương Đông, có nền văn hóa tương đồng. Vì sao chúng ta không liên kết lại, tạo nên sự thịnh vượng chung Đại Đông á? Thống trị thực dân không gọi là dân chủ, giết chóc vô độ không gọi là văn minh. Xâm lược thì vẫn là xâm lược, đừng tự tô vàng lên mặt. Anh không xứng. Nhìn lại cái chính quyền thối nát, bất lực của các anh đi. Chẳng lẽ một chính quyền như vậy liệu có đáng để anh phục vụ một chính quyền như vậy không? Tôi trung thành với đất nước này và với những người sinh sống trên mảnh đất này. Tôi không như anh, chỉ là kẻ tay sai. Vệ quốc, đã 5 năm rồi kể từ lần gặp trước. Không biết trình độ kiếm đạo của anh bây giờ thế nào. Không biết hôm nay anh có hứng thú không? Ta thử giao đấu một trận xem. Nếu tôi nói tôi không hứng giao đấu thì sao? Sợ rồi à? Tôi sợ tôi không kiềm chế được và chém anh mất. Khách đến từ xa, anh cứ chọn trước đi. Takeshita, mỗi tấc anh đang đứng bây giờ đều là của Trung Quốc. Chúng tôi mới là chủ ở đây. Huống chi, giờ đây, giữa chúng ta đâu còn chuyện chủ khách gì nữa. Vệ quốc, hy vọng trình độ kiếm đạo của anh có thể sánh với những lời anh vừa nói.
Đoàn trưởng đúng là so với bọn Nhật mà dùng kiếm làm gì, hắn chỉ cần ra hiệu cho bọn tôi thôi, một phát súng là xong mà. Trụ tử, đoàn trưởng làm vậy chắc chắn có lý do. Chúng ta cứ theo dõi chặt là được. Đừng động. Trụ tử, hướng 1 giờ. Cùng độ cao với dốc núi chúng ta. Có một tay bắn tỉa Nhật. Mục tiêu, tay bắn tỉa Nhật hướng 1 giờ. Khoảng cách 485 mét. Tốc độ gió, cấp 4. Từ Tây sang Đông. Mục tiêu đã khóa. Sẵn sàng khai hỏa. Chờ chút, tôi muốn tìm thêm tay bắn tỉa thứ hai của Nhật. Không phát hiện tay bắn tỉa thứ hai. Anh Thủy Sinh, để tôi khai hỏa đi. Tôi sợ nếu không bắn, hắn sẽ bắn vào đoàn trưởng. Thế thôi. Chờ tôi hô bắn. Anh bắn ngay. Bắn xong lập tức núp. Đừng ngẩng đầu. Rõ. Trụ tử, bắn. Trụ tử, tiếp tục theo dõi. Giao bọc, tôi không dạy anh điều này. Cảm ơn đã pha trà cho tôi. Vệ Quốc, tôi nhớ anh từng nói, ngày nào đó gặp nhau trên chiến trường, anh sẽ không nương tay. Giờ dao đang áp cổ tôi. Chỉ cần anh khẽ lướt qua động mạch cổ, anh có thể thực hiện lời hứa. Trung Hoa là đất nước lễ nghĩa. Dù chúng ta không có quan hệ thầy trò, kiếm thuật của tôi thật sự xuất phát từ anh. Tôi sẽ không dùng nó để giết anh. Đại đội trưởng, nói đạo lý với loại người này làm gì? Nếu là tôi đã chém sạch từ lâu. Vệ Quốc, tôi thật sự không muốn làm kẻ thù của anh. Anh thật ngây thơ. Tôi cũng không muốn làm kẻ thù của anh. Chúng tôi, người Trung Quốc, không ai muốn làm kẻ thù của người Nhật. Nhưng hiện giờ, chúng ta là kẻ thù. Hôm nay không giết anh, không có nghĩa là ngày sau gặp chiến trường cũng vậy. Tôi không muốn mạng anh. Đây có phải là một thỏa thuận không? Cũng được coi là thỏa thuận. Vậy thì, hãy giữ mạng mình. Tôi nhất định sẽ đến lấy. Anh cố hết sức, tôi cũng sẽ hết sức. Nhớ kỹ nhé. Tôi không muốn bắt sống. Đại Lực, đi thôi. Một tri kỷ đời người, sinh tử đối đầu. 11, làm anh vất vả rồi. Lưu chủ quá khách sáo. Anh đã bố trí bao nhiêu tay bắn tỉa? 4 người. Nếu tôi đoán không nhầm, tôi lại mất 4 tay bắn tỉa nữa. Xin lỗi Lưu chủ. Hoàn toàn là lỗi của tôi. Giấu Lưu chủ để làm việc này. Tôi hiểu cách làm của anh. Nhưng tôi hy vọng anh hiểu rằng mục tiêu của chúng tôi không chỉ là Chu Vệ Quốc, mà là toàn bộ lực lượng Bác quân ở núi Hổ Đầu. Tôi hiểu rồi. Anh nhìn Chu Vệ Quốc như thế nào? Người này không phải dạng tầm thường.
11. Anh là nhân viên tình báo. Nói thử quan điểm về Chu Vệ Quốc đi. Trước hết, Chu Vệ Quốc rất biết cách giả vờ yếu. Chỉ lấy ví dụ tiếng Nhật của hắn thôi. Hắn nói hắn quên mất, nhưng Miyamoto chắc chắn sẽ không tin. Hắn sẽ quên một kỹ năng có giá trị thực khi chiến đấu với quân Hoàng. Tôi cũng không tin, cũng như không quên được tiếng Trung vậy. Đó cũng là lý do tôi yêu cầu mọi người đều nói tiếng Trung. Anh để ý chưa? Người lính đi cùng hắn mang theo một hộp đạn. Một hộp đạn tối đa chỉ chứa 30 viên. Điều này cho thấy Bác Lộ Quân ở núi Hổ Đầu thiếu đạn. Ngoài ra, hộp đạn của người lính này được mang phía trước bên phải. Điều này cũng chứng tỏ họ vẫn chưa biết cách sử dụng hộp đạn đúng cách. Có vẻ như việc huấn luyện lính của hắn cũng có vấn đề. Người lính vừa rồi là Chu Vệ Quốc, đại đội phó. Liệu Chu Vệ Quốc có thật chỉ là một đại đội phó không? Nhưng điều đó cũng không phải là không thể. Bởi vì Chu Vệ Quốc trước đây là sĩ quan trong quân quốc dân đảng, sau đó theo về Cộng sản, và vẫn phải trải qua quá trình được Cộng sản tiếp nhận. Theo các trận đánh trước đây, những gì hắn trải qua đều là các trận đánh quy mô nhỏ. Do đó, tôi có thể đánh giá Bác Lộ Quân ở núi Hổ Đầu, đặc biệt là đội tấn công của Chu Vệ Quốc, chỉ là lực lượng nhỏ lẻ. Cuộc gặp này, dường như chúng ta thu thập được nhiều thông tin về Chu Vệ Quốc. Nhưng nếu suy xét kỹ, sẽ thấy những thông tin đó không giúp ích gì cho phán đoán của chúng ta. Vệ Quốc, tôi lại đánh giá thấp anh rồi. Đoàn trưởng rốt cuộc đang nghĩ gì vậy? Chúng ta lại thả 2 tên Nhật này sao? Trụ tử, suy nghĩ xem đây là lãnh thổ của ai. Nếu giờ chúng ta bắn hạ được 2 tên Nhật này, đoàn trưởng có thể rời đi an toàn không? Lỗi tại tôi nghĩ không thấu đáo. Được rồi, an toàn của đoàn trưởng nằm trong tay chúng ta. Chừng nào đoàn trưởng chưa vào khu vực phòng thủ của trưởng Lưu, chúng ta cứ theo sát 2 tên Nhật này. Rõ. Về việc sử dụng lực lượng tấn công, tôi vẫn thua Chu Vệ Quốc. Dù đội tấn công của chúng ta về trang bị và hỏa lực vượt trội, đội viên cũng đều không phải lính mới, nhưng chúng ta thiếu kinh nghiệm tác chiến với lực lượng nhỏ. Ngược lại, đội tấn công của Chu Vệ Quốc từ khi thành lập đã luôn chiến đấu với quân Hoàng, kinh nghiệm tác chiến dày dạn. Ở điểm này, tôi thực sự đã xem nhẹ. 11. Thông tin hỗ trợ không tốt. Hôm nay lại chỉ huy vượt cấp. Xin chỉ huy trách phạt. Không trách anh đâu. Tôi lẽ ra phải hiểu Chu Vệ Quốc hơn. Dù chúng tôi học chung 2 năm, nhưng anh đã 5 năm không gặp hắn. Anh phải biết 5 năm là thời gian đủ lớn để một người thay đổi rất nhiều. Đúng vậy, 5 năm. 5 năm là thời gian đủ dài để thay đổi tính cách và cách xử sự của một người. Nhưng có một điều Chu Vệ Quốc không thay đổi. Xin Lưu chủ chỉ dẫn. Mọi việc đều phải tính toán kỹ trước khi hành động. Tôi cũng đồng ý. Theo phân tích của tôi, Chu Vệ Quốc thường thích phản công sau, nhưng mỗi lần lại đi trước kẻ khác, giống như tay bắn tỉa của hắn. Bạn bên kia, cảm ơn đã nương tay. Nương tay. Mơ đi. Đạn rip 6,5mm của Tomoyaka có thể xuyên qua anh rồi chúng tôi. Nhưng vẫn cảm ơn anh đã bảo vệ tôi. Tôi sợ hãi. Lưu chủ địa vị cao quý chỉ trách tôi chăm sóc không chu đáo, mới khiến lưu chủ rơi vào nguy hiểm. Chuyện này không phải lỗi của anh. Nếu có trách thì trách tay bắn tỉa của Chu Vệ Quốc quá đỉnh. Xin lưu chủ xử phạt. 11. Mời ngồi.
Ngồi xuống đi. Bây giờ anh với tôi thực ra đều đã thành con tin của Chu Vệ Quốc rồi. Nhưng trước khi Chu Vệ Quốc rời khỏi phạm vi kiểm soát của chúng ta, tôi tin là chúng ta vẫn an toàn. Trụ tử, tôi đoán nhé, chừng nửa tiếng nữa đoàn trưởng sẽ vào được khu phòng thủ của Lưu doanh trưởng. Đến lúc đó tôi hô nổ súng. Rõ. Anh tin tôi không? Lưu chủ, thuộc hạ chưa từng nghi ngờ ngài. Tốt, nghe kỹ từng lời tôi nói. Nhớ kỹ, tuyệt đối đừng cử động. Dựa vào âm thanh lúc nãy, khi tôi đấu giao với Chu Vệ Quốc, bên hắn chắc có 2 tay bắn tỉa. Dựa vào điểm đạn bắn vào chum gốm, 2 tay bắn tỉa đó ở hướng 12 giờ của tôi. Sau lưng tôi 2 cột đá, mỗi rộng khoảng 40cm. Nếu một người trưởng thành né người sau cột thì phần thân lộ ra. Đến tay bắn tỉa xịn nhất cũng không bắn trúng. Khi tôi đếm tới 3, 2 tách ra hành động. Mục tiêu, cột đá phía sau. Thuộc hạ rõ. Theo thỏa thuận của tôi với Lữ đoàn trưởng cận vệ, nếu sau 1 tiếng không có tin của tôi, sẽ có 2 đội đột kích và ít nhất 3 trung đội quân Nhật kéo tới đây. Lần gặp Chu Vệ Quốc này, tôi không hề muốn đối đầu với anh ta, cũng không muốn quân Trung Quốc ở Thanh Nguyên thừa cơ xông vào. Đối đầu với bạn tốt nhất, dù sao cũng phải nói rõ mặt đối mặt. 11. 2 phải núp sau cột. Suốt 1 tiếng. Thêm 1 tiếng nữa sẽ tới lượt tay bắn tỉa của Chu Vệ Quốc bị săn. Ba. Trụ tử, đừng nhúc nhích. Dù bọn họ có nấp sau cột đá, chỉ cần 2 ta còn ở đây, chúng không xuống núi được. Rõ. Trụ tử, đoán là đoàn trưởng đã vào được khu phòng thủ của Lưu doanh trưởng. Chúng ta cũng nên rút thôi. Anh Thủy Sinh, tha cho 2 thằng quỷ Nhật này. Quá hời cho chúng rồi. 2 thằng chỉ huy Nhật đó giờ đang núp sau cột. Ta cũng không làm gì được. Coi như tụi nó hên. Đoàn trưởng an toàn rồi, ta cũng rút thôi. Trời vẫn còn sáng một lúc nữa. Đợi quân Nhật Đông kéo tới thì 2 ta không chạy nổi đâu. Trụ tử, rút. Ta cũng không để tụi mày yên đâu.